Chào các bạn. Chào các bạn trở lại với video tiếp theo của kênh Fit Củ Chi. Thì hôm nay mình nhận được một cái máy MacBook nha các bạn. Máy MacBook bị vô nước. Đó là cái con A1502 nha các bạn. MacBook A1502. Đây bây giờ mình sẽ cho các bạn xem cái mã men. Mã men này nó hơi mờ nha các bạn. Đây, mã men ở đây nha các bạn. Hơi mờ. 820 nha các bạn, 4924 gạch A. Đây là cái mã men của cái con A1502 nha các bạn. Hiện trạng của cái con này là nó vô nước ngay cái vị trí này nha các bạn. Đây, mình sẽ chỉ cho các bạn xem. Đây, vị trí này nó bị vô nước và mình đã cạo sạch rồi nha các bạn. Tại đây là cái con U5110 nha các bạn. Đây là khối SMC reset nha các bạn. Đây là khu vực SMC reset của cái MacBook A1502 nha các bạn. Đó là khối SMC reset. Và mình cũng đã phát hiện được cái vị trí này nha các bạn, là nó đã bị mắc một cái con điện trở. Đây, do là mà hơi tối nha các bạn. Đây là do nó bị vô nước nha các bạn. Nó vô nước và nó bị mắc một con điện trở không ôm tại vị trí này, làm cho cái chân V-in nó bị tụt mất nha các bạn. Cái chân V-in tại chân số 3 này nó đáng lẽ là nó phải là 3V 42 mới đúng nha các bạn. 3V 42 mới đúng tại chân số 3. Nhưng mà bây giờ là cái chân số 3 nó bị mất con điện trở này nên cái áp nó bị mất nha các bạn. Cái áp nó chỉ còn có khoảng 3V 1. Bây giờ mình sẽ cắm và mình đo cho các bạn xem nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cắm điện và mình sẽ cho các bạn xem. Ở cái ban này thì khi mình cắm nguồn là cái led nó không sáng nha các bạn. Cái led này các bạn quan sát là nó cũng sẽ không có sáng. Rồi bây giờ mình sẽ đo cho các bạn xem là tại vị trí đây là có 3V 42 nha các bạn. Ok các bạn, vị trí này là có 3V 42. Đầu bên này của cái con phía bên này của con điện trở R5127 nha các bạn, nó đã bị mắc con R5127. Rồi mình sẽ đo đầu bên này. Đây các bạn quan sát là nó chỉ còn 3V 1 nha các bạn, nó bị tụt ngay cái đường này. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ gắn cái con điện trở R5127 vào nha các bạn. Bây giờ mình sẽ gắn con R5127 vào để xem cái nguồn nó đủ và cái áp ra nó đủ chưa nha các bạn, và cái khối này nó sẽ hoạt động chưa. Rồi bây giờ mình sẽ đi kiếm cái con R đó nha các bạn. Đó là một con R không ôm thôi. Rồi bắt đầu mình sẽ tiến hành đi kiếm con điện trở.
20 minutes later. Rồi, sau khi mình đã kiếm được cái con điện trở không ôm này nhé các bạn, mình sẽ kiếm được con điện trở không ôm này, mình sẽ gắn vào vị trí R5127 nha các bạn. Để cho cái nguồn 3V 42 nó cấp vào chân số 3 nha các bạn, chân V in nó đủ 3V 42, để cho cái khối của con IC này là cái con U5110 này SMC reset nó hoạt động nha các bạn. Đó, rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu tiến hành gắn vào và mình sẽ câu mạch nha các bạn, tại vì cái men này nó bị vô nước. Rồi mình vừa câu xong nha các bạn, bây giờ mình sẽ cho các bạn xem. Rồi mình sẽ đo lại sơ một cái rồi mình sẽ cho các bạn xem. Rồi ok. Đây nha các bạn. Đây là cái vị trí mình vừa hàn lại nha các bạn. Ok các bạn, đây. Đây là cái vị trí mình vừa hàn lại nha các bạn. Nó hơi tối. Mình vừa câu lại. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ cắm nguồn nha các bạn. Và mình sẽ cho các bạn xem cái chân đó nó có nguồn chưa. Có ra nguồn đủ chưa nha các bạn. Ồ, sáng đèn nha các bạn. Ok các bạn, như vậy là men đã hoạt động. Ok, có dòng bút nha các bạn. LED đã sáng. Ok, đây. Các bạn quan sát là đã có sáng đèn rồi nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ vệ sinh sơ và mình gắn vào xem máy có xuất hình không nha các bạn. Ok. Như vậy nguyên nhân ở cái men này là do nó bị mất con điện trở R5127 nha các bạn. Nó lại mất con điện trở R5127. Cho nên dẫn tới là cái men này mất nguồn, cắm vào cái led không sáng nha các bạn. led dắt nguồn này không sáng. Sau khi mình đã gắn con điện trở vào và mình đã câu lại cái chỗ vị trí chân đứt thì máy đã có dòng bút nha các bạn. Máy đã có dòng bút. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành mình gắn vào xem máy có xuất hình không nha các bạn. Rồi, như vậy là máy đã lên hình nha các bạn. Ok các bạn. Ok, như vậy là máy đã xuất hình. Rồi như vậy nguyên nhân ở cái con MacBook A1502 này là bị vô nước và bị mất con điện trở R5127 nha các bạn.
sau khi mình thay thế con R5127 và mình câu lại chân thì cái máy MacBook đã hoạt động. Rồi, video mình xin kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.